TNG Media Lab hân hạnh giới thiệu bộ phim Warrior of the Net. Các bạn có thể thấy đây là gói tin TCP. Đây là gói tin 2CMP ping. Đây là gói tin UDP. Router. Gói tin ping of dam. Router switch. For the first time in history, lần đầu tiên trong lịch sử, con người và máy móc làm việc cùng nhau để cùng thực hiện một mục đích. Đây là một sự kết hợp mà không có giới hạn vật lý, không có sự phân biệt chủng tộc, giới tính, cũng như màu da. Một lĩnh vực thông tin mới mà thực sự đem con người lại gần nhau hơn. Đó là bình minh của mạng máy tính. Bạn muốn biết nó hoạt động như thế nào không? Hãy click vào đây để bắt đầu cuộc hành trình vào mạng máy tính. Khi click vào đường link trên, thì đã bắt đầu một cuộc trao đổi thông tin. Thông tin này sẽ đi xuống hòm mail của bạn, nơi mà Mr. IP đóng gói, dán nhãn và gửi nó đi. Mỗi gói tin đều bị giới hạn về kích thước. Vì vậy mà hòm mail của bạn sẽ quyết định xem chia thông tin như thế nào và đóng gói nó ra sao. Gói tin IP cần một cái nhãn trong đó có những thông tin quan trọng như địa chỉ người gửi, địa chỉ người nhận và kiểu gói tin. Ngoài ra, vì đây là gói tin đi ra ngoài mạng Internet, nên nó có một địa chỉ cho proxy server, máy chủ có chức năng đặc biệt mà ta sẽ xem xét sau đây. Gói tin bây giờ sẽ đi vào mạng LAN của chúng ta. Mạng LAN thường dùng để kết nối những máy tính cục bộ, router, máy in, sao cho thông tin có thể trao đổi bên trong một tòa nhà. Giao thông trong mạng LAN thì không được kiểm soát chặt chẽ và có thể xảy ra tai nạn bất cứ lúc nào. Trong mạng LAN thường có rất nhiều gói tin di chuyển, gói tin IP, gói tin Novel, gói tin Appletalk. Router cục bộ sẽ đọc địa chỉ của từng gói tin và sẽ chuyển tới mạng bên ngoài nếu như cần thiết. Router là một thiết bị điều khiển trong một thế giới dường như không có sự tổ chức. Router hoạt động một cách nguyên tắc, bất chấp, bài bản, bảo thủ và đôi khi không thật sự nhanh nhẹn. Nhưng xét cho cùng thì router hoạt động hết sức chính xác. Khi mà gói tin rời khỏi router, chúng sẽ tới mạng Internet và hướng tới router switch. Một loại router hoạt động hiệu quả hơn router bình thường. Nó sẽ hướng gói tin IP đi đúng đường mà nó nên đi. Vâng, bạn có thể thấy nó rất giống với trò chơi pinball ở trên máy vi tính. Khi gói tin đến đích, nó sẽ được đặt mạng nhặt lên, rồi cho vào hàng đợi để gửi lên tầng trên xử lý.
Trong trường hợp này thì tầng trên chính là proxy. Proxy được dùng bởi rất nhiều công ty như là một người trung gian với mục đích làm giảm tải đường truyền kết nối Internet của họ. Ngoài ra còn vì một lý do an ninh nữa. Ta có thể thấy các gói tin khác nhau về kích cỡ tùy thuộc vào nội dung của nó. The proxy opens the packet and looks for the web address or URL. Depending upon whether the address is acceptable, the packet is sent on to the Internet. Bạn có thể thấy cái nhãn màu đỏ đã bị bỏ đi. There are, however, some addresses which do not meet with the approval of the proxy. That is to say, corporate or management guidelines. These are summarily dealt with. Gói tin này sẽ bị hủy bỏ. We'll have none of that. For those who make it, it's on the road Còn những gói again. tin hợp lệ sẽ tiếp tục con đường của mình. Next up, Tiếp the theo sẽ nói firewall. về tường lửa. The corporate firewall Tường serves lửa two thường có hai tác purposes. dụng. It prevents some rather Một là nasty ngăn chặn things các from the cuộc tấn Internet công from từ coming bên ngoài into vào. the intranet. And it can also prevent Hai là sensitive ngăn corporate chặn không cho information các from thông being tin sent nhạy cảm bị gửi ra out ngoài. onto the Internet. Once through the firewall, a router picks Khi up qua the được packet tường lửa and thì places it router onto sẽ a nhặt much các gói narrower tin đó road và or chuyển tới một bandwidth, con as đường we nhỏ say. hơn rất nhiều như bạn đã thấy. Obviously, the Tất nhiên road con is đường này không not đủ broad rộng enough to để tất take cả them các gói all. tin có thể di chuyển đồng thời trên Now you đó. might wonder Vì what vậy bạn có happens thể to all thấy those vài gói packets tin sẽ which bị mất. don't make it Bạn along có the thể tự way. hỏi chuyện gì sẽ xảy ra Well, với những gói when tin bị Mr. mất này. IP doesn't Khi receive an Mr. IP acknowledgement không that nhận a được gói packet tin has been ACK trong gói received in tin due đó trong time, một khoảng thời he gian simply chờ, sends thì a ông ấy sẽ gửi replacement lại gói packet. tin thay thế. We are now ready to enter the Bây giờ chúng world ta đã of sẵn the sàng Internet. đi vào thế giới Internet. A spider web of Một mạng của interconnected các mạng networks kết nối thế giới which chúng span ta our lại với entire nhau. globe. Here, routers Ở and đây switches router và switch được establish dùng để links thiết lập between kết nối giữa networks. các mạng. Now, the net is an entirely different Mạng environment Internet than có you'll môi find trường within khác the hẳn với protected mạng LAN walls của of your chúng ta. lab. Out here, Ở it's đây the nó là Wild West. Wild West. Plenty of space, plenty of Mạng Internet opportunities, có rất nhiều plenty không of gian, things to rất nhiều cơ explore hội, and rất nhiều places to thứ go. để chúng ta có thể Thanks khám to phá. very little control Cảm and ơn người đã regulation, có ý tưởng xây new dựng nên mạng ideas find Internet. fertile soil to push the envelope of their possibilities. But because of this Nhưng cũng vì freedom, tính tự do certain mà đôi khi dangers chúng ta also cũng gặp lurk. phải nguy hiểm. You'll never know when you'll Ta sẽ meet the không biết khi dreaded nào gặp phải ping gói tin of ping death. of death. A special version of a Một loại normal gói tin request ping đặc ping, biệt mà một which thằng some ngốc nào đó gửi idiot đến thought mạng up to Internet với mess ý đồ up xấu. unsuspecting hosts. The paths our packets take Các gói tin có may thể đi be qua via vệ tinh, satellite, telephone qua đường lines, điện thoại, wireless, or even qua transoceanic sóng cable. radio, They hoặc don't thậm always chí take the qua fastest qua or các đường cáp shortest dưới routes lòng đại possible, dương. Chúng không but phải lúc they nào will cũng đi get theo con there. đường ngắn nhất, nhanh nhất, mà chỉ Eventually. là sao cho có thể tới Maybe đích. Đó that's chính là why lý it's do tại sometimes sao cụm called từ the World World Wide Wide Web ra Wait. đời. But when everything is Nhưng working khi mọi thứ smoothly, hoạt động suôn you sẻ, can thì ta circumvent có the thể lướt globe web 5 Google times với một over cái giá at rẻ the hơn rất drop nhiều of a so với hat, giá gọi điện thoại literally, đơn and all for the cost of a local call or less. Near the end of our destination, Khi gần we'll tới đích, find ta sẽ gặp another một bức tường lửa firewall. thứ hai. Depending upon your perspective as a data Tường lửa packet, có thể coi như the một pháo đài firewall bảo could be a mật bastion of hay là sự security khiếp đảm của or kẻ a xấu. dreaded adversary. It all Điều này depends thì on còn phải which tùy thuộc side vào you're bạn on là and nhà what bảo your mật hay intentions là nhà are. hacker. The firewall is designed to let Tường lửa được in thiết only kế để those chỉ cho packets phép that meet its những gói tin criteria. hợp lệ đi qua. This firewall Ví is dụ ở operating đây, on ports tường lửa 80 chỉ and mở cổng 25. 80 và cổng 25. All attempts to enter through Và other vì vậy, ports mọi cố gắng đi vào are các cổng closed khác for sẽ bị chặn business. lại. Port 25 is used for mail packets, Cổng 25 thường dùng cho các gói tin liên quan while đến port email. 80 is the Cổng entrance for 80 là packets from cổng the mà internet các web to the web server thường server. mở để nhận yêu cầu từ bên ngoài vào.
Inside the firewall, bên trong tường packets lửa, are các screened gói tin more sẽ bị thoroughly. kiểm tra gắt gao hơn. Some packets make it easily through customs, while others look Nói just a chung là bit tường lửa dubious. không dễ để bị The lừa một chút firewall nào. officer is not easily fooled, such as when this ping Ví of dụ death như những packet gói tin ping of death sẽ bị hủy bỏ ngay tries lập to tức. disguise itself as a normal ping packet. It's okay, go on, it's okay. No problem. Have a nice day. We out of here. Bye. For those packets lucky enough to Với make những it gói this tin may far, mắn tới được the đây rồi thì journey cuộc hành trình is với almost chúng over. ta gần như đã kết thúc. It's just a line up on the Bây giờ interface nó chỉ việc to đi be vào taken hàng up đợi của into web server. the web server. Nowadays, a web server Ngày can nay run một on web many server things, có thể chạy trên from nhiều a thứ, mainframe từ to a một webcam mainframe to the tới các computer on your desk. tới cái webcam Why not your hay chính cái máy refrigerator? tính để trên bàn của With a bạn hay proper thậm setup, chí ngay you trên can máy find out ướp if lạnh you của have the bạn. makings for chicken Với một cacciatore số or cài if you đặt have to bạn go có thể shopping. đi shopping ngay Remember, tại nhà. this is the Hãy dawn nhớ of đây the mới net. chỉ là bình minh Almost của mạng máy tính. anything's possible. Thế nên mọi thứ đều có thể xuất hiện trong tương lai. One by one, the packets are Từng bước received, các gói tin được nhận, opened, mở ra and unpacked. rồi lấy dữ liệu. The information they Thông contain, tin trong các gói tin that đó is, chính là your các yêu request for cầu mà bạn information, is sẽ được sent gửi onto the tới web ứng dụng server của web application. server. The packet itself Các is hộp đựng gói recycled, tin này sẽ được tái sử dụng ready to be used và again, đổ đầy thông tin mà and bạn filled đã yêu cầu, with your requested information. lại được dán nhãn, Addressed and sent out on its way rồi back to gửi lại you. cho bạn. Back past the firewall, Qua tường routers, lửa, and on router, through to the internet. vào mạng Internet, Back through your corporate firewall, rồi lại qua tường lửa của bạn, and on to your đến các interface. mạng của bạn. Ready to supply your Và web lúc này browser trình duyệt web with của the bạn đã có information những you thông tin requested. cần thiết mà nó cần. That is, Vâng, this một film. kết thúc có hậu. Đến đây là hết đoạn phim này. Cảm ơn bạn Việt Hưng vì đã dịch cho Pleased tớ with their một số đoạn efforts hóc búa. and Cảm ơn các trusting bạn the đã better chú ý lắng world, nghe. Chúc các bạn our luôn thi tốt. trusty data packets ride off blissfully into the sunset of another day, knowing fully they have served their masters well. Now isn't that a happy ending?